nhờ rong ý trong cái này cái gì nhờ rong ý trong ở cả làm long sa đông chúa mong hay luôn mong nhờ trong đời Minneapolis thiết Saint Paul đời sang Minnesota rong xe của ba sáng xong chế lụt trong đời mong trong sa đông chúa lúc nào cũng mà chọn mong tất cả tuần chỉ tàu cho nên chùa tuần đời sa đông chúa đời nó thiết xã lúc xí hở lời của cho bé là một sáng sủa sen đợi bé lúc dây rõ một hoa chùa rong đi cha bộ một số trận chân chỉ nhà bé trụ tập bao tàu nó luôn để tên nó cái của cháu ra đi cha lợi dùng mà thả cho bé sau đó của cái xong một khát tư tiếp lên nó của cho bé là một sáng sủa tới dạ li hai lần đỡ nhớ rồi thì cái tin này trong mong sẽ đến tận nó của do State Representative Samantha Van nhau đúng đâu Representative của Park đó sau đó ấy xong rồi chỉ kiến hệ ngồi bị sẽ được đại gia có từ sai nào sai chứ trong nó lúc nó cũng từ tôi yon tôn đó ở bên tu Canada hoặc có từ kêu nó chứ trong nó mà nó cũng chờ Brian và new care for State House nhớ trong Brian thọ có kia có tụ kia bên gì cho bé cho có tụ kia. Hello, thank you, Samantha, Hmong TV and radio for the opportunity to speak with our Hmong community. My name is Breon Curran, and I'm running for Minnesota House in District 36B in White Bear Lake, Vadnais Heights, Gem Lake, Birchwood Village, and White Bear Township. Ở trên đó Brian, thọ có kia vì lý do trong nó có họ sĩ từ kiểu nó chứ. I'm running for re-election to keep our schools funded, protect the environment, keep costs and taxes down for families, and defend our democracy and human rights. Brian bắt đầu ý ở đó chỉ và có tàu và thầu lò là chỉ bắt đầu đó chỉ và có有và tận đây nó và有参加有被审判要học cái gì rồi. Every resident in Minnesota is valued and deserves access to the necessities of life. And that's why I supported driver's licenses and medical care for all people, regardless of citizenship status. I also believe in affordable housing and increasing public transportation in our communities to make it more accessible. Giờ tận đây nó có cho bị审xã tôn thôi có thả nó xã tôn chỉ có lợi dụng tôn chế có lý cả. I can be reached by email at breon@breoncurran.com, by phone at 651-343-7023, and through Facebook and Instagram at Breon for House. Ở trên đó Brian, giờ thì có nhau họ lúc rồi White Bear Lake, thì con trên đó thì Brian, giờ ít tu nên và có参加过thì có参加lúc gì mà, thằng này sẽ được đang trong một bấm bà đồ nu Tuesday có ý định thi chỉ đồ xong nào ở trên đó Brian giờ thì sẽ bảo chân nên gì bé mà đi cho nên information họ đầy đủ rồi thì sẽ được cho con gì trong đó. BMP nu nó giờ lu cầu thiên tu nâng gỗ ở trong ở chia nâng gỗ bao yo hai kê giờ nu Tuesday cho à thì non đỡ bê tê chờ America đỡ nó ta sẽ nói nhớ trong sáng đầu rong đỡ Minneapolis Saint Paul hoa chùa sọ chỉ cho chùa Fahrenheit nu nó có bảo lúc nu tự rồi rong gạo cơn gạo nu nó hoa chùa mua bằng sự yo sọ một cho xa chậu chỉ chia chọn đôi ý chỉ giờ chỉ cho ta kia yo chia ra mình chỉ sọ giờ chỉ cho chỉ chia chọn đôi giờ bao cho o nâng kia yo sọ cho chậu trâu chia chọn đôi bao cho o thế bắt đầu yo sọ chỉ cho gì chia bé cho trâu cái lúc weekend thì yo lò nó lúc Saturday Sunday nó yo sọ chỉ cho gì thì trâu chậu chi ra một trâu lửa thì cái hoa chuồn gì cho cả một trâu linh đỡ xả chậu thế khi tao thì lúc thì nó bé cũng chẳng chỉ thằng mua sợ nó lò thế chỉ mà nu Thursday đỡ tới rồi mà lò na linh đỡ trâu chậu percent nè đỡ cũng giờ hoa chuồn nhớ trong đỡ bé Twin City đỡ nó chuồn gì nó giờ hoa chuồn nhớ trong các lúc sáng thế lửa lúc tới chờ但是呢，今年的多经 Washington D.C. 或者说在只叫就长度，弄了或者生产的说在1927程度只叫
ta kia năng kia sao cho gì kiểu ý thế trâu kiểu trâu họ nói giờ hỗ trợ nhau trâu đỡ thêm phải bê khát tên đỡ bê tên America đỡ nó ta xin nó sao xa kiểu offer hay nó là hỗ trợ chứng sản đỡ giờ sao cho ý kiểu gì thế trâu nu giờ trâu kiểu xa ta kia năng kia giờ sao cho ý kiểu trâu thế ý kiểu trâu họ nói hỗ trợ nhau trâu đỡ Las Vegas Xeng Nevada chơi từ chia lon đỡ bê tên America đỡ nó nhau trâu xa nu bóng ta xin nó sao giờ chỉ kiểu gì nó là hỗ trợ chứng sản đỡ Vegas yo sao cho gì kiểu trâu gì trâu nu chỉ kiểu gì ta kia đăng ký yo sao cho gì kiểu chua thế gì kiểu xa họ nói hỗ trợ nhớ trâu cổ tế San Hmong đỡ bê tế America Seattle Washington ta xin nó sao xa kiểu pro kiểu xa nó là hỗ trợ chứng sản để sao cho chỉ kiểu trâu gì trâu nu yo chỉ kiểu yo pro ta kia đăng ký yo sao cho chỉ kiểu chi thế chỉ kiểu bê họ nói hỗ trợ nhớ trong đời tuổi chân vận trả tới khi là chùa tại sao so gì kiểu p phải là hai nó là hỗ trợ chân trả đây so cho chùa kiểu p sẽ chọn tu xa kiểu chi ta kia đăng ký chẳng so cho chùa kiểu y thế chùa kiểu họ nói hỗ trợ nhớ trong tuổi chân bạn có so gì kiểu y tại sao hỗ trợ nó là hỗ trợ chân trả đây dùng mình trong tu bảo hộ giờ lòn ha ta kia đăng ký nó là so cho chùa kiểu o sẽ chọn tu xa kiểu trâu ta kia năng kia sao cho chua chậu thia chua chậu y là nàn nhớ trâu sa bằng con để thia hoặc giờ hỗ chùa nhớ trâu luôn để tiếc con nó chuẩn gì nó cho bé ta các là chuẩn để sang mình số ta thiên đỡ bé tới kiểu America đỡ nó vấn đề cho bé một số sẽ sáng sớm đỡ bé sẽ làm một chi giống mà thà rồi bé sẽ đỡ con nó cu sắm thả mình chỉ cho trốn đỡ bé lúc rõ cứ tin chạm mông sáng sớm tao thua tờ tiệt ta xin nó kia cũng một bé tụi tung mông và tao tao xài một hai sáng sớm nhớ trốn đỡ Iowa đã cũng trả lại cho bé sang Minnesota đó nó nếu cũng là qua hồi lựa cho TV trong chúa nhớ cho bé sang Minnesota với họ dùng shaker impact cho bé lúc rõ gần gầu giờ ít tụi chỉ đăng tụi tung mông tôi mà hay lựa cho họ giờ ít tụi mua bằng sự gần gầu thọc hòa thì dùng share cho được họ mua bằng sự để cho bé để tu tiền xài một trâu the next level nhớ cho bé sang Minnesota đó là thế chỉ ta lên đầu sư sáu cô tông thua tờ sáu nhiệt chữ giờ bé mong tụi tu hay cứ chia thì món đầu dạo này cũng mà bằng sự này cũng tiệt tàu đại tua này tụi khinh nhớ cho sao Wisconsin đó ở chỗ này tàu tàn là khó xí nâng rộng nọ khu ở chỗ lúc dây rõ sẽ đời cũng mà cái tụ xe cơn gầu thì khó chẳng thì cũng chỉ tàu bao mà mừng hả thì khó chẳng dễ luôn nữa tàu tàn xí nâng là cũng hả thì giờ nữa tàu đại nữa tụ khinh tua nó tại vì khó chẳng dễ luôn thì giờ đi cả thì lúc dây rõ sẽ đời cũng hai bọn lông chỗ nó thì chỉ tàu bao giờ khó chẳng kia pe mà họ to cá hiệu họ to mua đi chạm mà mắc hệ lúc dây rõ cho sẽ đỡ luôn địa tên đỡ nó thiệt cho nên đỡ thiệt nhớ cho Fresno San California lúc ta làm đỡ cô kia tàu hạt tiệp sau sự tồn thua tờ mỗi lúc chơi và tàu kia và tôi chẳng sự tàu chờ nữa cả lúc chơi đỡ cô tàu plạ thiệt lost control là trong lúc chơi tu xe và cô là trò pe li auto mình xài mông nhớ hậu lúc chơi rồi lùa bự cho ra tàu tả xí nâng thiệt còn nên nhớ cho sa Fresno San California đã thế chỉ ta lên đầu sư nhớ cho lu sĩ hợp ta xin nó cô giờ lu chạy nhung nhớ cho biết tới kiểu America họ nó và pe bom ba sai nọ sai chứ chỉ hay nhớ cho pe rò nhớ cho pe lu tới kiểu nó ở pe rò nó cũng muốn đầu tu nâng và giờ tất cả cho sai là phút thiền đua muốn đầu tu và giờ lò sĩ dân rồi te họ nó họ chú trọng sẽ chỉ nhớ cho pe sang Minnesota chú dân nhớ cho Ramsey County nên lần từ họ nó pe cái tin chạm mong te xua thì te bỏ te bay te vô lần thì kia ở nó chứ cái hiểu sẽ chỉ nhỏ có họ giờ bom ba lịch nó là cái tu sản xuất America cái hôm nó giờ ít dùng và có giờ tàu làm mua có khó kỹ và sản được bom ba sẽ có sai lần từ là vậy tu thời cho chỉ lụt cho các tu khen còn thì họ chẳng chấp lời nhau cho luôn nâng đợt nó nữa thì có bom ba tàu tu có xa thế này cho rong chỉ pe cô giống mà cái bạn măng một o dùng một plau dùng cái con nọ tao với tết chờ nó giờ plau lu dùng nè cái lên tao pe sẽ đỡ nên cho mà sản xuất như một bom ba rồi nó thế sản xuất trường tàu thua tờ nhớ trôn tờ pe tết chờ America họ nó thế ta xin nó cũng giờ bỏ trôi cho thân năng và cho pe tết chờ America họ nó
พรรคการเมือง Republican เจียโดนัลด์ทรัมป์Democrat เจียคาเมลาแฮร์ริสเอาตัวกูย่อตัวขอชี้ตัวเมื่อจึงเคยก็ตัวรู้เชื่อนะเนาะจีตาลินแต่ซื้อเก๋ใส่เนาะใส่ชื่อเก๋ปอมบาแต่ฉันนึกขี้เลยแล้วหัวearly voting เนาะเก๋เนี่ยตัวหมอปอมบาย่อตรงเดินในรู้ใจย่อยชิโตย่อเนี่ยก็ว่าชิโตโลเดี๋ยวชิมาตรงหลักเขาเชื่อล้อเนาะเคในตรงนี้เสด็จเนี่ยสาปอมบาเรารู้เชื่อเนาะนี่ยังหมอปอมบาโตเลยเคลินแต่ตัวเป้เสด็จเทียบนี่nó biết cho tới cho tu bom bá tu là một kiểu là một chữ nhất cho họ bé ở vì thay nhau thì ở bên mong tây YouTube tên đó cho các chị chơi nó là dần rong ở tiếng rong rong được cả to em chỉ nhận một bom bá nó là tôi một bom bá cho nên nó đời theo hôm nay nó có sự chẳng tao thua tờ trường gì từ khi nó đỡ tôi khởi chơi thì na ta khi nó cũng có chế sĩ trong nhớ trong đó lúc rồi bị lây khó rồi nó sĩ trong đó cô và cho ít tuần năng tao mà kỹ ta nữa khó sĩ năng và thả theo hai lần đó tôi chẳng sự nhớ trong đó Shelburne County nó hai lần đó nó nên nó theo sáng sự chẳng tao thua tờ trường gì tao đỡ tôi khởi chơi hai tờ hai tia từ mi tu mà nó dùng cổ illusion và tao mà kịp lo nhớ trong đó lúc rồi Eden Perry tôi chẳng sự đó lúc rồi cô tao thả hai tờ hai tia là cô chơi thiệp bỏ tụi mi tu họ nói là nếu cô tao ta là khó sĩ nâng lúc bề hùa Mohammed thế nó chị lên theo tao được lúc chị nhớ trong đó ít lúc bà đi giờ hai chị nếu tứ ta là khó sĩ nâng lợi trở đi là sẽ tụi nhận xử chị dân nữ lợi nó trở đi hành đạo nhớ trong sau đó tao nó cũng có State Representative Samantha và nhớ họ luôn trong Representative Bukong Park đó sau đó thì ý xong và chuyển cái hình nhớ ý xong và đặc cả một sai nào sau chứ nhớ họ Xeng Minnesota thì họ ý cái cái nó họ nó cũng tới tôi yon thản đó ở bên tu Canada or sau nó有是từ kiểu nó chứ lúc nó cũng yon đó từ hoa Matt Norris tôi họ luôn trong Blaine Ted Lexington tôi là kiểu Minnesota State House Representative nhớ trong Matt Norris họ khai có tụ kinh đồ bé mình gì thế Hi, thank you, Samantha, Hmong TV Radio, and for this opportunity to speak with our Hmong community. My name is Matt Norris, and I'm running for Minnesota House in District 32B in Blaine and Lexington. nhớ trong Matt họ có khai bé vì lý do sau đó có họ sẽ từ kiểu ở nó chứ I believe voters want leaders who can bring together people from different backgrounds to get things done. That's what I was able to do in my first term. I secured $103 million to remove 4 stoplights along Highway 65 in Blaine, and I passed $300 million in public safety aid to keep our neighborhoods safe. And about 2/3 of my bills had support from both Democrats and Republicans, showing how I can work with both parties to get things done for our community. I hope to continue the focus on delivering results for Blaine and Lexington and our entire state if I get reelected. bộ tao muốn tây ở đất chi và có tao muốn thâu lò là chi bộ muốn đất chi tây ở đất chi và có yếu thơ và yếu bắt đầu có cho bây sinh mong nhau họ có lưu dây rõ I'm focused on making life more affordable for Minnesotans, including members of our local Hmong community. I'm especially focused on childcare, healthcare, and senior care. All 3 of these are so expensive for many Minnesota families. If we can successfully lower the cost of these items, it will leave more for families to spend on other essentials like gas and groceries. giờ có cho bây sinh xã tôi cho có thảo nó lợi dụng chế có tao đi cả I encourage people to visit my website, www.votefornorris.com. There you can read more about my campaign, find links to my social media pages, and email me. You can also contact me by phone or text at 763-202-9012. 我真到 Matt Norris 要得个鸟好隆中 Blaine Ted Lexington 贴跟正到的 Matt 要路人么用就个他nên John Jong 唔帮bà theo 唔使 Matt Norris as 你do state representative 要得你是保证 Matt 俾要做你做 information 到你是个你到帮贴贴弄么老龙弄做你好你好 website 我做 Thank you.
This election, I want a candidate who I feel good about voting for. Someone who cares about the people they represent. A candidate who works with both sides. I'm Matt Norris, running for Minnesota House in Blaine and Lexington. I made fixing Highway 65 my top priority, and I delivered in a big way, securing $103 million to fully fund the plan to remove 4 stoplights here in Blaine. I want a candidate who listens to my concerns. A leader who understands the challenges my family is facing. I listened to you, my neighbors, when you were concerned about skyrocketing property taxes and crime. So I got to work, passing 2 property tax cuts and authored an historic $300 million in public safety aid for cities and counties. I was in the top 3 for offering bipartisan bills. In fact, nearly 2/3 of my bills with co-authors had both Democratic and Republican support. I even sit with my Republican colleagues on the House floor. I want to make life more affordable for Minnesotans, which is why I'm focusing on what I call the 3 cares: childcare, healthcare, and senior care. If we reduce the cost of these big budget items for families, it leaves more room for gas, groceries, and more. My candidate? Matt Norris. Matt Norris. Matt Norris. I'm Matt Norris, running for Minnesota House, and this fall, I want to be your candidate. Matt Norris, building bridges, getting results. For you, for us, for Blaine and Lexington. Trong lý nói thiết sáu sự chẳng tông thua tờ trường dĩ nhớ trong Minneapolis. Đó đã tàu khởi chế hay tờ hay tìa ở nhà do hai kia hay tìa tu chứng sự của tàu trở ý tu nâng thật sự ở nhà mấy lúc chế tàu sĩ trong và cho những cô tàu kia là họ này chú Friday ta làm non đó ta chỉ nói tu chứng sự chẳng ta tàu chơi xuân thì tu nâng đó mà trở lại hai của thì họ sĩ trong rồi nó của họ chẳng qua cho ít tu nâng tàu mà kia ta chỉ nâng lử tu tàu xài kia trò mò thì chẳng tàu làm một khó mò không chân nhớ trò hậu chế khó mò họ này nu Friday ta làm non đó thầu cứยังลีนเดอปล้อมงเชิญจอนเดอชิงจ่าไปออสสมรอจะเกจอราอเวนูนอร์ทยาโกเต้นตรงมินนีอาโพลิสนะฮาลินเดอกิลินอที่สองจังต้องทวงเตอเฉินซีต้องเดอเคเจเตียออตูยาดาโลเนวีพาเลตต้องเมื่อกี้ต่างก็ข้อสิหนึ่งถกเงลูดาโลเมื่อกี้ปรับปงยอโจซาเมโรอีสเดอแล้วก็ตัวจ้างก็เอาลูกจีจากการหล่อว่าหล่อเจอีตัวอย่าไปเกี่ยวอีหงหรือตัวกูอย่าไปเกี่ยวอีหงเทียอีตัวหัวซารีนาอีตัวหัวเลนเซ่นะเอาตัวอีตัวคอมมานเดอร์ลูเทนเนนต์คอมมานเดอร์อีตัวลูเทนเนนต์นะฮาลินดากิเลขณะสองสื่อจังต้องทัวต่อเฉินซีต้องเดินจังต้องเคยเจตาชินาลิกูไฮโดรนีเชนเดอร์สสื่อก็ต้องทัวต่อหาเตียมอย่ารู้ใจสิตืออย่าหลอกว่าหนอกว่าจื้อเลยมาตาชินาเกียกูมันเราอย่าจื้อสิเกี่ยเช่ช่วยจิมาเป็นเชนูเลยซื้อกี่แสนหลังเส้นชื่อของเราหมดจอต่อมามัวดูลีกว่าเนี่ยเดอทอลกันเดอคาเมล่าแฮร์ริสเตียโดนัลด์ทรัมป์ดูมามัวเจ๋งเกินกว่าตัวลูกเชียนเนาะจีบเอาหาเตียเกี่ยวบอมบาร์จนน่าเรื่องตีอยู่ตัวตลอดจ่อเป้เนอะเดี๋ยวนี้ให้ตัวเล็กขนาดอีคอขนาดมันให้ขอสอสื่อเตอร์เนี่ยตัวขนาดนึงเดีย Trump has a more extremely path to take power even if he lost the election นะขอเนี่ยถ้าเทียไฮแลนเดอร์ MSNBC จะ analyze politician analyze ไฮลินเดอร์นะขนาดกูอยากอีคอเทียเดีย Donald Trumpผมเขาต่อมากูจะเป้าเดี๋ยวตรงนี้จะสินี่จะต่อเที่ยยังเที่ยสิยังละนี่นี่ยศจังก็ต่อวันเนาะนะมาไปกูจะเป้าเดี๋ยวตรงนี้จะตัวลูกเชื่อเขาเราหมดต่อเที่ยมองหาเดียแต่สินะเกี่ยมากี่สิตัวเขาเรายังยัวเกินก็ได้กูจะเป้าเดี๋ยววันนี้จะเขาเราต่ออันนี้จะหมดปอมบาละชัวปอตัวก็เนี่ยสิตาลินเดอร์ละลูกเชื่อปอมบาลินะมาไปรู้เตะเขียนกูเกินก็เลยเที่ยย้อนจงแต่มันตัวก็ตื่นละเนี่ยตัวจังฟ้าเนี่ยตัวแข็งตอนนี้คนเราสาวสื่อจึงต้องทัวร์ต่อชุนสีเทียย้อนจงเดอไปเตะเขียนอเมริกาลีเดอเนาะต้องเดอจึงต้องเคยเจให้ต่อฮัตเตียจอดจอนเดอรู้เตะเขียนยูเครนเกี่ยตาชินากูchỉ tàu dầu là chỉ tàu sông là li mà trong gọi li khu yên chỉnh mua chỉnh ý dạng gọi là khu từ tàu li all hiện cha của nó
ใช่เลยคันเดินต้องเดินให้จังเตาให้เตอให้เตียแล้วก็ปอมัวจะตู้จอตัวเกาหลีเขาเต้ตัวป้าโจรัสเซียตัวจอเนี่ยโจเต้เขียวยูเครนลูกเชื่อเดินเอาเทียมาคณะกูnó thả thiên hải tiền mua cho nên liền đỡ cụ bỏ thiên mà chỉ biết mà họ to cá hiểu khả năng gì rồi tỏ thiên sẽ lì cha mà là cụ tiền mua lử lúc tới chờ tôi một ba Ukraine tôi một ba Russia và cho tới chờ Ukraine nó chỉ biết mà hiểu khả năng America thiên đầu lúc tới chờ là cụ những trận xa thì họ mà giữ phong bó cho một ba cho lúc tới chờ Ukraine rồi khờ là và cho rồi nó mới chừng cần gọi đi thiên nhiều xe biết tới America khả năng sư chỉ những xa đầu cần gọi đi lợi tuổi thơ là Secretary State Defense Lloyd Austin của tàu hải tàu tại Sài của tàu mù di chuyển nhau trong sát tí ok America tàu xa cho là của new US military A đầu một ba giờ plau của lan đô la một ba trò Zelensky đợt nữa lúc tới chờ theo kỳ là con nó sáu sự trừng tông thua tờ trường gì rồi nó giờ ít rồi Ukraine tàu launch đầu cha liên đợt ít của tờ lu dùng và lời tàu ya mua chừng chấp lời chỉ là thuộc trò lò một tua tàu Russia sa nu tua đợt là lúc tới chờ và mua triệu phẩm mà sự tới chờ mua đa lô ya và trò nhau rồi sang đợt thì con nó cũng dễ khó và nhỏ không mua chỉ xì sai con nó kiêng gạo sư mà con nó cũng vậy khó nhau rồi sát tới chờ đâu là xin nó kia cho tròn đỡ lúc tới chờ mà cú do hạt địa do hai chị nhưng sĩ tụng mà chẳng cần gạo nhau rồi sát tới chờ đó nè thì nên là thiết cho tròn đỡ lúc tới chờ Israel là cú nhưng chẳng chỉ tao sầu dùng gì thôi là con đỡ trong đỡ khởi tệ tôi là thiết ta là non đỡ thì Israel của tàu tua thiết và trâu tụ thời cho đỡ cho Papa Hamas nhớ trong Gaza đỡ tàu tua là để chỉ là quốc sơn trai thì chẳng chúa tụ bố xử lý này ít tụ cứ chẳng nhớ là một tụ thời cho gì thế lười tụ mà lên rằng thì chẳng nhớ là cho thời cho một mà trở đi đâu đỡ hai tờ là cô sáng một khả năng sâu thì chỉ là cô chẳng sâu chỉ tao bị thìเขาchẳng chết sắp rồi thì giờ là Israel giờ sâuเขาtròn đỡ Gaza mà giờ chủ yếu cho nên ở lời cho mộtตัวเชียงเลยจุดโจซาตะกะตันชอจิตาลินเดอที่รัวจอนะยจุเมื่อเลยเดียพอมาซื้อซาตันชอมาเลยเทลิสมรัวจอนะเทียจิตาลินเดอซื้อเนี่ยจุซาเกาเตเดออิสราเอลกูจังว่าจอมาจึงกังโกนี่โนตาชินะแล้วกูสีดาโลตัวเนี่ยโจซาเกาเตซิริยาฮิสบาลัสเนี่ยจุซาđỡ một chừng cần gọi đi xua vô là xua mò là cô mồm bom nhớ trong đỡ Beirut đỡ một chừng cần gọi đi thế cái bên mà xua khả năng gì một chỗ tỏ thế sẽ cho nhớ trong đỡ Israel ở trong lịch cả và do hai chị cũng mua cái sơn sai cơ trạng gì Iran họ cho Israel thế chị một bé khó cho thì mà vô lịch cả nên nó ta sẽ nó America những xã America cái tu cho thế choช่วยยิ่งว่าที่ไทยปลามันโนลาชีบอมยาตัวโจไม่สยาตัวโจเตเคอิสราเอลหมู่ป้าอิสราเอลที่ไทยแต่ยาโรงเรียนสอนรวนดูเนี่ยโจซาเตเคอิสราเอลรงเกินเกาหลีเทียเป็นอีกช่วงจันทร์จัดสีลงเชียก็จังกันกับลูกเชียเหลอมลงสาวต้องจวบมงให้ลงมงเนี่ยโจนเดอมินิอาโพลิสเซนพอนเดนอจะเป็นมาถาลาจอเจเลคานอ这些的大记录是我被大家信息多，一种是我做这个南龙山东脚梦，还有梦要做到 Minneapolis Saint Paul 的呢，古巴想象记录做山东脚啊，我睇了在这里呢信息多。nhớ trong ý trong những gì cái tin ninh trà mong sợ đờ nhớ tầm vắt tờ J and the no của Samantha Va State Representative nhớ đầu sa Broken Center Broken Park nú no của tờ tua thả cho cái một bom bà đầu sau nó nhớ ý trong ở trên kén hẹn và nhớ lúc đây đã cả một sai nào sai chứ nú no của tờ tua no thả to candidate who Lucia Rob Lesky nữ sau đó nữ sĩ từ Kiều to State House Representative nhớ hồi lúc rồi Cottage Grove to Lake Elmo tận đây nó của有在到 Lucia là hai ở bên là lưu đó bây giờ đó. Hello, thank you Samantha, Hmong TV and radio for the opportunity to speak with our Hmong community. My name is Lucia Robleski. I'm running for Minnesota House in District 41A,
which includes the 3 northern precincts of the city of Cottage Grove, the cities of Lake Elmo, Afton, Lakeland, Lake St. Croix Beach, St. Mary's Point, and Lakeland Shores, and a good portion of the city of Grant. It also includes the townships of West Lakeland and Baytown and the northern portion of Denmark. OK nhớ rằng Lucia vì có biết do vì lý do sau nó có họ sẽ chỉ share để có有冇 care or nó chưa được sau nó. I am running to serve and protect our residents and our beautiful district. I am running because this election is important, and we need to elect someone who is dedicated to helping people, someone who cares about others, and someone who is hardworking and honest. My entire life has been about public service. For 28 and a half years, I served and protected the residents of St. Paul as a police officer. And for the last 10 years, I've served Afton, the city I've lived in, for 30 years as a twice elected city council member and a planning commissioner before that. I love our district, the people, and the beautiful environment of the St. Croix River Valley and our open spaces, and I want to serve and protect it all. In Minnesota and in our district, our quality of life is high, but I want to make sure that people can afford to continue to live here, and that includes working and middle-class families and seniors on fixed incomes. Affordable and accessible healthcare and making sure our kids continue to have quality public education are important priorities for me. And of course, dealing with our PFAS or forever chemicals in our drinking water, our groundwater, our rivers, lakes, and streams is a big priority for me. Since much of our district's water supply is contaminated, we need to make sure that we protect our residents' health and our environment from these harmful contaminants. As a retired cop, I am uniquely qualified to deal with our public safety issues, which include the epidemic of gun violence and the need to recruit and train high caliber police officers. We need to feel safe in our neighborhoods and in our state. I will always protect and defend the rights of all people, no matter their ethnicity, their race, sex, age, or gender. 我叫 Lucia， 等待那个有弄，我到莫拉吉，我个到我就是不莫拉吉等待喏，个有我个有车个就被成蒙，然后个路热热。Well, when I ran for city council, I wanted to make sure I reached out to our Hmong residents and Hmong farmers, and I recruited my friend, Bivu Benson, whom I've known for 15 years, to door knock with me. We reached out to as many Hmong neighbors as I could. I not only wanted them to consider voting for me, but I also wanted to know what they needed from their city government. When I decided to run for this House seat, B again helped me to door knock at Hmong homes in Afton and Cottage Grove. I'm also grateful to Representatives Kali Her and Jay Zhang, along with Senator Feng He, for their support in helping my campaign and outreach to the Hmong community. We value agriculture in Afton, and as a city council member, I started the Agricultural Preservation Committee to preserve our farmland and protect rural land in our community. We have a number of Hmong farms in Afton, and preserving these types of farms close to market is important to our future in Afton and in our district. I treasure the Hmong contacts I've made as a city council member. My parents were Polish displaced persons from World War II. They lost their land in Poland and survived the Gulag in Russia and a German concentration camp. Like our Hmong brothers and sisters, my parents arrived in the US with nothing and made a life for themselves thanks to hard work and the love of family. My parents and I have a great deal of respect and admiration for our Hmong neighbors who have worked hard to make a good life for themselves and for whom family is everything. If elected, I will continue to work hard to serve this growing, influential, and important community in our district and our state. It would be my honor to serve the Hmong community. 要等待喏，个就被成啥顿几个了是啥顿到个他，了要顿铁个道理呀。I can be reached via email at luciaforhouse@gmail.com, and my website is luciaforhouse, LuciaForHouse.com, and there you can reach Facebook and other things.
Thank you. 我真到路上，一下点，你就被行蒙，好鸟好路上 cottage go 落 lake amo 的是叫 city，我路上都别不大孬，天要跟进到的路上有参加个路上么？好，你的中午放吧，到路上到如果印度和地区的路出些，对孬，一下点你 suppose 路上被有做。女有 information 到你个你帮钱女，也有弄女，你老路弄你是错的干呢？我真的